Ok. Nào này nhá. Xong chưa? Bây giờ bàn mixer mình lại hướng dẫn lại cái đường này nhá. Đường đỏ này chạy ra 2 loa. Tổng 4 cái loa phía dưới. Đường này. Mà anh em xét chỉ có từ 5 đến 10 nhá, đừng đẩy cao quá. Trong rồi. Đường súp chạy không gì cả để ông ấy nói. Đường súp chạy monitor số 2 là đường này nhá. Đường monitor số 1 là ra monitor, nhưng mà motor mình không làm, mình chạy ra cái loa vuông này này. Đấy, được chưa? Đường loa vàng, đường vàng này chạy ra cái loa phía trên này, loa phía trên, được chưa? Thì cái to nhỏ những anh xét này là tương đối này, tất cả đường vào nhạc nhá. Thì cái này mình là tổng công suất của cái đường vàng, thì ở đây nó cũng chỉnh to nhỏ ở đây được chưa? Và một tiếp theo nữa là đường monitor số 1 thì nó chỉnh to nhỏ được cả từ đây. Đây số monitor số 1 này, monitor số 2 này. Đấy. Và cái đường tổng này thì đưa ra toàn bộ đây. Đây công suất thường á, mọi người sẽ làm cái tổng này, nhưng mình không làm tổng này. Mình để tổng này gần như là cố định, mình chỉ chỉnh phần ghê này đấy. Phần ghê này. Mình lựa là lúc cái này nhỏ mình cái lên làm sao cho hợp lý. Đấy. Đây là một cách chỉnh của mình nhá. Còn sau này sẽ chỉnh kiểu khác. Nhưng mà mình đang làm như thế. Thì bây giờ như này. Mình quay dần ra cho anh như này là mọi người cắm. quay đứng bên này. Đây, Tuấn ra nhìn luôn để sau này cắm này. Cái đường đỏ đây, đường đỏ là bên trái, ví dụ mình cứ đặt bên trái đúng không? Thì nó giờ đây, giờ nó đóng vào đây. Giờ nó đóng xuống như này. Đây, bên này là kênh số 2 là cái loa này. Bên này đúng không? Dài bên này là đây vào đây. Và đường bên phải của nó đây. Vào kênh số 1 thì kênh số 1 đây. Thì loa là cái loa ở dưới này là loa số 2 mà. 2 này. 2 giây đúng chưa? Cái đường súp phải chạy đây. Súp từ đây. Đây đường nó súp là monitor số 2, được chưa? Anh chạy theo cái dây này, được chưa? Theo cái dây này nó chạy vào đây. Đây là cốt cơ input vào đây, output ra ngoài này, chạy xuống như này, chạy xuống kênh số 3, kênh số 3 số 4 thì súp thì không có đánh như chiếc te mà đánh mono thôi. Thì từ kênh số 3 này nó có cái in này, nó có in out vào kênh số 4 là xong, out và in số 4 là xong, tức là nó là đánh mono. Súp đánh mono không đánh chiếc te. Xong đấy là xong phần súp này, xong phần hai cái loa dưới này, hai cái loa trên được rồi. Gì mình cứ quy định nhá, một là súp bên này, không là súp bên này, hai là loa này đúng không? Bên này thì không là súp bên này, hai loa bên này, được chưa? Ok, xong hết. Còn đẩy này nhá, còn những cái này không rút này, cái này không rút này, rút ở phía trên, được chưa? Được chưa? Bây giờ xong hết cái phần dàn loa đấy, đến cái dàn loa màu vàng đây. Loa vàng là cái loa trên cùng. Đây nó chạy ra đường OX số 1, OX số 2. Thì OX1 đây đúng không? OX1 đây, coi bên phải này. OX2 là bên trái mình đây, mình lấy OX2 nên mình chạy xuống này. OX2 mình chạy xuống đây, mình chạy ra Qualizer. Qualizer thì nó ở channel 1 đấy, channel 2 thì nó chạy lên đây. Nó chạy bên này đấy, đúng chuẩn này, nó ở bên này. Mình làm cả system luôn đấy. Kênh số 4 này, ra cái đường 1 thì vào cái đường 1, cái đường 3 mà đang có phải nhầm một tí từ từ nha. Đây trên là cái này nó là OX2 nó ở bên kia, OX2 này đây đúng không? Chạy theo cái dây này, OX2 đây vào đây, OX2 channel 2 đấy, vào channel 2 xuất ra bên này, chưa? Rất là kênh số 4. Kênh số 4 này đúng rồi. Đây kênh số 4 này em này. Kênh số 4 thì nó sẽ vào cái kênh 4 này. Đây là cái dây 3 vạch nữa, phải đánh dấu lại nhé. 3 vạch vào cái loa phía trên cùng. Đấy. Thì ngược lại bên kia cũng thế, là chạy cái OX1 chạy chạy cả nhà đúng không? cái OX1 mình đập một đây này, nó chạy sang này, channel 1 thì nó lại nó sang bên này, nó sang vào bên này, đang vào kênh 1 này. Đây này. Ở đây cũng là ở đây không cắm vào một chỗ hai chứ. Ở đâu? Nó vào kênh, hôm nay nó vào kênh này này. Kênh 2. Đấy. Nó vào cái dây từ cái qualizer lên này, channel 2 này. Channel 2 mình nhầm đến đây là chết đấy, channel 2 nên chạy xuống dưới này này. Đúng rồi. Sang bên kia xong. Thấy chưa? Đấy là đường loa vàng, loa trên cùng. Chưa? Xong anh tính tiếp. Cái này 2 loa này. Xong tiếp nữa thì bây giờ là cái phần hai cái này cũng monitor. Hỏi tạm monitor số 1 đây được chưa? Chạy đường này. Chiều về chiều vùng đảo hoàng nhưng không đánh vào một tàu. Đây là mon 1 đây này, mon 1 đây. Mon 1 chạy vào đường CH1 lên channel 1 thì đây. Monitor
Mình tạm coi hai cái loa kia là mình là monitor đi, đúng không? Monitor thì nó không còn cửa đánh, không còn cửa đánh system, thì mình đánh từ bên này line lên từ channel 3 này thì thành 2 loa. Còn nếu mà còn cửa thì mình sẽ đánh system luôn. Đấy, monitor thì ra đánh system sẽ hay. Nhưng hiện tại mình đang thiếu cửa nhá, đang thiếu cửa như thế này. Sau này anh cắm khác, bây giờ anh cắm khác. Bây giờ là tạm thời hai đường monitor này là mình sẽ dùng một đường cho monitor, một đường cho dùng súp. Đấy, monitor là xong rồi nhá. Thì đây đường súp này, đường súp chạy, đừng ấy em ơi, đừng livestream nhiều. Đây kỹ thuật là anh không hướng dẫn nhiều đâu. Đường monitor số 2 đây chạy từ súp đây nhá, súp đây chạy xuống này, xong rồi lúc nãy anh hướng dẫn xong súp đúng không? Vậy là bây giờ mình đang đánh, tính ra là mình đánh mấy nguôi, một nguôi system, 2 nguôi, 3 nguôi, 4 nguôi, mình đang đánh 4 nguôi, tức là 4 cửa ra, 4 cửa ra. đấy. Còn nếu như bình thường mọi người sẽ làm ấy là không dùng cái này luôn, ra đúng cửa này, từ đây xuống các cắm không bao chỉnh sửa kỹ được. Mình làm như thế này thì mình làm rất kỹ, là cái loa mình phù hợp các loa monitor mình chỉnh kiểu khác, đúng không? Loa xúc thì sửa kiểu khác. Mình ví dụ mình muốn cắt xúc thì cắt cái này sao? Mình cắt monitor phát sau, mình cắt cái loa trên cùng, vẫn có loa này chạy, cắt cái loa này. Đấy, mình đang làm khác. Ao số 1 thôi, ao số 1 2 đâu. Đây là ao số 12 đúng không? Ao đâu? Ôi, em gọi ao số. Đấy, thế thôi, thế là giảm. Bây giờ còn một cái này nữa. Anh mở, tại sao anh bảo làm ngay để cho mọi người. Còn cái phần sau này nhá. Cái dây này bọn em không rút, em chỉ rút này ra thôi. Đấy, như những cái này rút là hết sức, để ý là rút nhẹ nhàng để làm gì. Đừng có lay cầm này, cầm rút bục một phát ra luôn. Bóp vào rút ra luôn. Chứ không phải lay làm gì cả. Khi đóng vào thì đây là anh vừa rút nó kêu tẹt phát rồi. Tẹt là mình chưa tắt cái phớt này, hiểu không? Và sau đó mình cắm vào luôn. Thì bây giờ đang đứng rồi này. MR đúng, ML này, ok. Còn mỗi cái này nữa đâu. Cái này phải ghi là OX2 này. Trước nó bị mất màu á. OX3. Mọi người vẫn phải cắm chính xác này gì để phân biệt kênh trái kênh phải, đúng không? Để khi có system đánh system nó khác ngay. Đấy, hai đường này là phải nhớ được cả cái này nữa. Bây giờ chẳng hạn này, OX2 này, chẳng hạn bây giờ mình quyết định nhá, mình tắt này. OX2 mình quyết định ở dưới, anh em nhìn luôn nhá. Tạm thời như thế, mình sau này mình đổi rơi cho. Đó, mình gắn rơi. OX2 ở dưới nhá, mình ở trên nhá, được chưa? Ok nhá. Còn cái này ML chuẩn này, nhìn cái rắc này. ML xong. Bây giờ nghe trên cái thiết bị anh chỉnh cho nữa như này. Bây giờ nhạc màu rồi. Mở ra nhạc phát. Nhạc vẫn mở đấy. Này. Anh bảo Anh bật mute kìa. Mọi người nghe một cái nữa chưa bật công suất. Cái này. Mọi người nghe một cái nữa nữa. Bấm mute xong đẩy tổng lên. Tắt, đó là tắt rồi. Mút, nhưng mà đây là thế này. Đã chưa tổng cái mở. Mình cứ mở cái này lên, xong mình mở tổng sau ấy. Có một cái nha mọi người, khi mà xét ấy, không có anh ấy chẳng hạn, sau này mới làm ấy nhá, là sẽ phải thử cho anh này này. Nghe một dàn loa này nhá. Này. Tiếng là gì? Mất tép à? Nhỏ quá. Phải. Cái chân này này, chân trong luôn này, không? Chân trong luôn này. Chân trong thì phải đổ. Chân trong đổ rồi Nào đi sửa luôn, cái này đi hàn lại hết các chân. Ngày trước bị nước vào rồi. Quân để không phải là dạy rắc em, dạy rắc phải đi rắc. Thế bị cái này. Đừng chạm vào nữa, đừng chạm. Vặn cái này ra xem. Rồi. Khi mà trộn các đồng chí trộn em mình phải Em đây. Alo. Sao đây anh ơi? Em ơi, khi em nghe em phải nghe. Hai cái loa mà ngược pha với nhau là cái này mở to lên phát.